Kubo and the Two Strings. Kubo và Sứ mệnh Samurai, bộ phim hoạt hình công phu và đáng xem nhất trong năm nay đến từ Laika Studio. Nói qua về Laika Studio thì đây là một studio chuyên làm những bộ phim dạng stop motion, tức là những bộ phim mà trong đó các nhân vật được dựng lên theo từng động tác, sau đó được chụp hình lại và ghép thành một bộ phim hoàn chỉnh. Ngoài Kubo và Sứ mệnh Samurai thì Laika Studio đã cho ra những phim stop motion khác như Coraline, Paranorman, The Box Trolls. Trong đó thì The Box Trolls đã được ra rạp tại Việt Nam với tên gọi Quái hộp. Quay trở lại với Kubo, phim kể về cậu bé có tên là Kubo. Vì một sứ mệnh mà sứ mệnh đó là gì thì mình xin phép không được nói chi tiết ra nha. Cứ gọi đó là sứ mệnh Samurai đi. Vì sứ mệnh Samurai đó mà Kubo phải lao vào một cuộc phiêu lưu cam go mà bạn đồng hành của cậu là một con khỉ và một con bọ cánh cứng. Để tìm ra 3 món bảo bối hùng mạnh mà theo như được kể là có thể đánh bại kẻ ác cậu phải đối mặt trong cuộc phiêu lưu này. Cá nhân mình rất thích xem phim hoạt hình mặc dù đã 25 tuổi rồi, và mình càng thích hoạt hình dạng stop motion hơn vì sự độc đáo, khác biệt của nó so với dạng hoạt hình khác. Có thể kể đến một số phim hoạt hình dạng stop motion nổi tiếng như phim hoạt hình Lego, Chú Cừu Sean, Frankenweenie hay kinh điển nhất là Chicken Run. Vậy thì tại sao mà Kubo và Sứ mệnh Samurai lại là một phim hoạt hình đáng xem nhất trong năm nay? Dưới đây là 5 lý do theo mình nhận định. Thứ nhất, đây là một bộ phim cực kỳ công phu về dàn dựng. Để dựng lên một cảnh ngắn thôi thì từ những bộ phim dạng stop motion như Kubo và Sứ mệnh Samurai cần đến một lượng công việc khổng lồ. Vì mỗi cử động, biểu cảm được ghi lại bằng cách chụp từng tấm hình riêng lẻ và ghép lại thành clip, chứ không phải quay bằng máy quay phim đơn thuần như những phim khác. Thêm vào đó là mức độ chi tiết của từng vật thể trong phim. Những chi tiết này hoàn toàn là thật, chứ không phải do kỹ xảo máy tính. Từ những chi tiết nhỏ như điêu bộ khuôn mặt được in, sơn và ghép lại cực kỳ tỉ mỉ cho tới những yếu tố ngoại cảnh như những ngôi nhà, những con sóng được tạo chuyển động rất là công phu. Thứ hai, những cảnh quay tuyệt đẹp. Nhờ mức độ công phu trong khâu tạo hình như vậy kết hợp với kỹ xảo nhuần nhuyễn, mỗi cảnh quay của Kubo mình phải nói là trên cả tuyệt vời. Diễn biến phim liên tục có cao trào kết hợp với những cảnh quay tuyệt đẹp khiến mình thực sự không thể rời mắt khỏi màn hình một lúc nào hết. Thứ ba, nội dung phim sâu sắc. Kubo phù hợp cho mọi đối tượng khán giả từ trẻ nhỏ cho tới người lớn, với cốt truyện đơn giản nhưng nội dung cực kỳ giàu cảm xúc và ý nghĩa, đề cao giá trị tình cảm của gia đình. Con nít có thể coi và thích thú ngay với những cảnh quay phiêu lưu sống động đầy màu sắc, cũng như rút ra những bài học sâu sắc về tình cảm gia đình mà thậm chí người lớn coi cũng đáng phải suy ngẫm. Đan xen trong đó là vô vàn những chi tiết hài hước, đáng yêu cũng như hồi hộp và kịch tính, mà nói chung là phim có mức độ liền mạch cao, không hề có giây phút nào gây nhàm chán. Thứ tư, nhạc phim đã tai. Có thể nói âm nhạc luôn là linh hồn của một bộ phim, và nhạc phim của Kubo và Sứ mệnh Samurai không phải là ngoại lệ. Nhạc phim mang phong cách Nhật Bản với giai điệu, tiết tấu ăn khớp hoàn hảo với từng cảnh quay, từ nhẹ nhàng sâu lắng trong cuộc trò chuyện của hai mẹ con Kubo cho tới hùng hồn kịch tính trong mỗi trận chiến. Thứ năm, vì sự phát triển của Laika Studio. Bộ phim chiếu rạp đầu tiên của Laika tại Việt Nam là Quái hộp. Với kết quả thu được không khả quan cho lắm, mặc dù doanh thu toàn cầu thì cũng khá là tích cực. Có thể do tạo hình không thực sự bắt mắt nên chưa thể thu hút, nhưng về nội dung phim lại rất ý nghĩa và cảm động. Một bộ phim khác của Laika Studio là Coraline còn được đánh giá cao hơn cả Quái hộp và thậm chí được so sánh ngang với phim Vùng đất linh hồn của Studio Ghibli. Nếu bạn nào đã xem phim Vùng đất linh hồn thì có thể xác nhận giúp mình điều này nhé. Và khi nhắc đến Kubo thì nhiều nhà phê bình phim nhận định còn tuyệt vời hơn Coraline rất nhiều. Cứ theo đà này thì trong tương lai, Laika sẽ cho ra những bộ phim hay hơn nữa, công phu hơn nữa về cả tạo hình lẫn nội dung. Nhưng để phát triển được hơn nữa thì họ cần kinh phí. Với kết quả không thực sự ấn tượng từ phim Quái hộp trước đây thì có lẽ Laika Studio chưa thể để lại ấn tượng nhiều trong lòng khán giả. Nhưng hãy tin mình đi, đối với Kubo và Sứ mệnh Samurai là một sự lột xác hoàn toàn của Laika Studio với sự đầu tư công phu hơn bao giờ hết để cho ra những cảnh quay choáng ngợp cùng nội dung sâu sắc hơn. Nó hoàn toàn xứng đáng với số tiền vé mà bạn bỏ ra. Bạn thích phim Vùng đất linh hồn, bạn thích phim của Studio Ghibli, nhưng bạn có biết là Studio Ghibli đã có lúc phải tạm đóng cửa vì không đủ kinh phí để duy trì. Hãy ủng hộ Laika Studio để họ cho ra những bộ phim hay hơn nữa sau này. Hãy cập nhật lịch chiếu Kubo tại các rạp chiếu phim gần nhất và thưởng thức ngay thôi nào.